Chân dung vợ xinh đẹp kém 11 tuổi của táo kinh tế Quang Thắng. Nghệ sĩ Quang Thắng là một trong những nghệ sĩ hài nổi tiếng tại miền Bắc. Từ một chàng trai tỉnh lẻ quê Hải Phòng, nhưng đến giờ anh đã tạo được cho mình tên tuổi trong nghệ thuật, có được vị trí nhất định vì vợ con vẫn ở Hải Phòng, nên anh giấu vợ khá kín, ít khi được tiết lộ trên truyền thông. Chính vì thế, mọi người rất tò mò về nhan sắc người đã khiến Quang Thắng luôn phải lo giữ khi cô còn ngồi học phổ thông. Quang Thắng cho biết, bà xã không phải là mối tình đầu, nhưng lại là người mà anh yêu và muốn cưới. Quang Thắng đã ấn tượng với bà xã ngay từ khi chị mới học lớp 10. Bà xã của táo kinh tế Quang Thắng tên là Cao Thanh Hảo, kém chồng 11 tuổi. Vợ Quang Thắng tên là Cao Thanh Hải, sinh năm 1979. Sau khi tốt nghiệp khoa sử trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, cô về công tác tại Thư viện Hải Phòng. Tuy nhiên, vì muốn gia đình chồng có con nối dõi và chia sẻ với áp lực của Quang Thắng với dòng họ, nên sau khi đã sinh 2 cô con gái rồi, chị Hảo vẫn quyết định sinh thêm cậu con trai thứ 3. Quyết định này khiến chị bị kỷ luật và phải tạm dừng công việc đang dang dở. Vì thời điểm đó quy định khá nghiêm ngặt nên tôi phải chịu thôi. Thật ra, trong dòng họ, tôi cũng bị áp lực sinh con trai nối dõi. Đợt đó bố tôi bị ngã gãy xương cổ đùi, tưởng là không qua khỏi. Bố gọi tôi vào bảo cố gắng đẻ đứa con trai, mà lúc đó mình có 2 bé gái rồi, nên đành phải chấp nhận làm trái với quy định. Quang Thắng kể lại trên Tri Thức Trẻ. Được biết, Quang Thắng gặp bà xã khi cô mới chỉ đang là nữ sinh lớp 10. Thời đó, anh mới đầu quân cho nhà hát Tháng 8, Hải Phòng, còn nhà vợ anh ở đối diện cơ quan anh làm việc. Quang Thắng bị ấn tượng với đôi mắt buồn trên gương mặt ấy, nên đem lòng yêu mến. Canh giờ cô đi học về để ra quán nước trước cổng cơ quan ngồi chờ. Vì không muốn ảnh hưởng tới việc học tập của Thanh Hảo, nên đến năm cô học lớp 12, Quang Thắng mới ngỏ lời yêu thương. Và đợi đến tận khi cô tốt nghiệp trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Quang Thắng mới chính thức đưa nàng về sinh vào năm 2002 ở nhà. Quang Thắng thường hài hước gọi vợ là Hảo lớ, với ý nghĩa là tốt. Quang Thắng cho biết, bà xã không phải là mối tình đầu, nhưng lại là người mà anh yêu và muốn cưới. Còn về bà xã, Quang Thắng tâm sự, vợ tôi là một người hiền lành và rất yêu thương. Chồng con cô kết hôn với nghệ sĩ Quang Thắng năm 2002 và có 3 người con chung, gồm 2 gái và 1 trai. Mỗi khi không có show diễn ở Hà Nội, anh lại về với gia đình ở Hải Phòng. Việc đi về giữa Hà Nội, Hải Phòng là điều rất bình thường với anh. Thậm chí, 3 giờ sáng anh cũng phi về ngay với vợ. Ở tuổi U40, hậu phương vững chắc của nghệ sĩ Quang Thắng sở hữu nhan sắc trẻ trung, đằm thắm và gu ăn mặc sành điệu. Trên trang cá nhân, cô thường chia sẻ những bức ảnh đẹp của mình và nhận được nhiều lời khen ngợi của bạn bè. Dù đã kết hôn gần 20 năm và đã có với nhau 3 người con, nhưng vợ chồng nghệ sĩ Quang Thắng vẫn nhiều người ngưỡng mộ bởi những khoảnh khắc ngọt ngào, hạnh phúc. Vì công việc bận bịu hay phải vắng nhà, giờ đây lại ở xa các con, nên nghệ sĩ ưu tú Quang Thắng cũng không lo lắng được nhiều công việc gia đình, mà phải nhờ một tay vợ vun vén. Khác với nhiều người chồng thường thích giữ quỹ đen hoặc tỏ ra thiếu tôn trọng người vợ chỉ ở nhà không kiếm được ra tiền, Quang Thắng ngược lại, kiếm được bao nhiêu tiền, anh mang hết về cho vợ. Tôi không giữ tiền, làm bao nhiêu tôi đưa cho cô ấy hết để còn lo cho các con. Cuối tuần muốn ăn gì thì bảo vợ đi chợ nấu nướng. Thương vợ nên tôi cũng hay động viên, để bà ấy yên tâm thì mình cũng yên lòng công tác. Tôi làm mọi việc để gia đình mình luôn bình yên, Quang Thắng nói trên Người Đưa Tin. Thêm nữa, những câu chuyện liên quan đến gia đình, Quang Thắng không bao giờ tự quyết định mà luôn hỏi ý kiến của vợ. Đôi khi, thói quen này của Quang Thắng khiến anh bị mang tiếng sợ vợ. Thế nhưng, với Quang Thắng, đó là một cách để anh thể hiện sự tôn trọng với người phụ nữ đã chịu nhiều hy sinh vất vả vì mình. Không phải sợ mà chúng tôi phải có những câu chuyện trao đổi với nhau. Tôi không sợ vợ mà vợ cũng không sợ tôi, mà cả hai tôn trọng nhau, như vậy gia đình mới ấm êm. Tôi không phải người gia trưởng khi quyết định tất cả mọi việc, còn người đàn bà không làm được điều gì chỉ đợi chồng thì cũng là người nhu nhược. Tôi muốn làm gì cũng phải thuận vợ thuận chồng, từ việc xin học cho các con cho đến các công việc khác, ví dụ học thầy này hay học thầy kia, có hợp với điều kiện gia đình mình hay lại đắt quá, tất cả đều phải trao đổi, Quang Thắng nói. Đại gia đình diễn viên Quang Thắng, dù đã mua nhà trên Hà Nội, nhưng vợ con nam diễn viên vẫn sinh sống ở Hải Phòng. Quang Thắng chia sẻ, mỗi khi tụ tập bạn bè, vợ anh lại gửi đồ ở nhà lên nên anh không cần phải giữ tiền. Cát, xe đi diễn anh thường đưa hết cho vợ, chỉ giữ lại một khoản đủ chi tiêu. Quang Thắng, tên đầy đủ là Đặng Quang Thắng, sinh năm 1968, là một nam diễn viên người Việt Nam. Anh chuyên về hài kịch và vai diễn nổi bật nhất trong sự nghiệp của Quang Thắng là vai Táo Kinh Tế trong chương trình Táo Quân các năm của Trung tâm Sản xuất Phim Truyền hình Việt Nam, VFC, một đơn vị trực thuộc Đài Truyền hình Việt Nam, VTV. Ngoài diễn hài, Quang Thắng còn tham gia diễn xuất trong một số bộ phim truyền hình, phim điện ảnh hay làm người dẫn chương trình truyền hình. Năm 2015, Quang Thắng đã được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú. Quang Thắng sinh năm Mậu Thân, 1968 tại thành phố Hải Phòng. Sau khi học xong cấp 3, Quang Thắng đăng ký dự thi vào trường trung cấp văn hóa nghệ thuật Hải Phòng.
Sau khi trúng tuyển và theo học thì năm 1989 tốt nghiệp ra trường. Đến khi ra trường, bị cuộc sống nghèo khổ đeo bám, ngoài đi diễn Quang Thắng phải làm thêm nhiều nghề phụ để trang trải cuộc sống. Ban đầu, anh đi làm thuê cho gia đình một cô chú trong đoàn kịch Hải Phòng, ngày ngày đưa hàng từ Hải Phòng lên chợ Đồng Xuân, tối lại bắt tàu xe ngược trở về đi diễn, rồi việc đưa hàng thưa dần. Sau đó Quang Thắng phải đi làm phụ xe, rồi kiêm làm bốc vác cho chủ xe. Năm 1999, Quang Thắng lên Hà Nội học lớp đạo diễn của Trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội. Gặp nhau cuối tuần là chương trình gây dựng nên sự nghiệp hài kịch của Quang Thắng. Từ chương trình này Quang Thắng trở nên quen mặt với khán giả cả nước, và nó cũng là tiền đề để Quang Thắng phát triển sự nghiệp trong các chương trình hài kịch sau này như Gala Cười hay Gặp nhau cuối năm. Táo Quân. Chương trình Táo Quân là một trong những chương trình gắn liền với sự nghiệp và tên tuổi của Quang Thắng. Anh tham gia Táo Quân ngay từ năm đầu tiên và gắn bó với chương trình từ năm đó đến bây giờ. Trong Táo Quân, anh đã đóng nhiều vai khác nhau, nhưng chắc chắn vai diễn khiến khán giả không thể quên chính là vai Táo Kinh Tế. Video của mình tới đây thôi, hy vọng đã mang đến cho các bạn thật nhiều thông tin hữu ích, và hãy bình luận những ý kiến riêng của các bạn ở phần comment ở phía dưới nhé. Đừng quên bấm like, đăng ký kênh Thông tin Người Nổi Tiếng để luôn luôn ủng hộ. Xin chân thành cảm ơn, chúc các bạn có một ngày thật là vui vẻ, thật nhiều hạnh phúc và luôn luôn nhiều sức khỏe.